cho anh em chiêm ngưỡng về vẻ đẹp của ZA641 phiên bản Pro khi mà kết hợp với lại keycap bóp đinh. AB, spin that bitch. Có hơn 20 chế độ LED khác nhau, anh em thích chế độ LED nào nó cũng có cả. Tất nhiên cũng có thể đổi thành LED đơn tùy theo ý của anh em. Nếu anh em nào muốn mua thì nhớ bấm vào trong giỏ hàng màu vàng phía góc trái nha. Còn anh em nào có ý kiến hay là thắc mắc gì thì nhớ bình luận phía bên dưới cho mình biết với nha anh em.